chào mọi người đến với kênh YouTube Nhi ở đây. Trong video ngày hôm nay thì mọi người hãy cùng Nhi khám phá một cái hồ Gương. Cái hồ này được lòng người dân ở đây lắm luôn á nha. Mình sẽ phải đi qua một cái hang động nho nhỏ, rồi sau đó đập vào mắt mình là một cái khung cảnh rất là thơ mộng, rất là yên bình, cực kỳ xinh luôn á. Một cái mặt nước rất là trong và xanh, những cái ngọn núi đá vôi nè và một bầu trời xanh ngắt luôn. Rồi mình đi thuyền ra hồ với anh hướng dẫn nè, anh ấy sẽ chỉ cho mình rất là nhiều điều hay luôn. Ngồi trên thuyền thì cái góc nhìn nó sẽ khác hẳn luôn. Sau đó thì đến tiết mục sống ảo nè, rồi anh hướng dẫn viên cứng xỉu luôn á. Nhi đi, Nhi đạp trúng cái ố mà họ dán dấu tích vàng vậy thì sao? Rồi nhờ nó mục, rồi nhờ rớt xuống nữa thì sao? Trời ơi, đúng là mang theo cái nón này rất là tiền chứ. Cái pháo này hơi hôi mọi người ạ, kiểu giống như là rất là nhiều người sử dụng và ra mồ hôi ấy, nhưng mà họ không giặt và họ cũng không rửa, họ không lau đi. On top is a limestone. Limestone usually for construction like a cement and medical like a calcium. Where you come from? Việt Nam. Oh, Vietnam. Yeah. Which part of Vietnam? Phnom Penh? Which part? The central area. Central. Yeah, it's central. Phnom Penh. Phnom Penh? No, Việt Nam is... Hi, chào mọi người đến với kênh YouTube Nhi ở đây. Ui, gió Dạ, cuối cùng thì đã tới được cái hồ Gương rồi đây. Đây nè, Nhi khoe mọi người. Đấy, Tasik Semin, Nhi không biết có đọc đúng hay không nữa, nhưng mà cái cụm từ đấy có nghĩa là hồ Gương trong tiếng Malay, còn Mirror Lake là tiếng Anh. Chắc là mọi người nghe tên hồ Gương thì mọi người cũng đoán được cái vẻ đẹp của cái hồ này là như thế nào đúng không? Nhưng mà thôi, mọi người sẽ không tưởng tượng ra chính xác của nó đâu. Mọi người phải theo chân Nhi để mà vào khám phá bên trong cơ. Tại cái hồ Gương này rất là nổi tiếng ở Ipoh luôn. Đây là một cái điểm mà Nhi khá là hào hứng khi mà lên kế hoạch á. Nhi cảm thấy nó thú vị ấy. Thì chút nữa Nhi sẽ kể cho mọi người nghe, chút nữa Nhi sẽ dẫn mọi người đi. Mọi người sẽ thấy nó rất là thú vị. Nó giống như cái bộ phim Vùng Đất Linh Hồn của Nhật Bản đấy á. Nhi biết là mọi người biết cái bộ phim đấy đúng không? Bộ phim đấy rất là nổi tiếng luôn á. Thì vì sao Nhi là nó giống như cái bộ phim Vùng Đất Linh Hồn thì mọi người cứ theo chân Nhi rồi mọi người sẽ biết thôi. Rồi bây giờ thì Nhi và mọi người sẽ cùng đi mua vé trước. Dạ. No, God, please, no. Rồi, ok. Bây giờ thì Nhi và mọi người sẽ đi mua vé. Sau khi mua vé xong rồi thì mình phải đi qua một cái đường hầm nhỏ nhỏ để mà đến được cái hồ Gương đấy. Rồi, ok, không nói nhiều nữa. Bây giờ mình đi luôn ha. Đây là cái cổng vào của hồ Gương. Ở bên này có cái khu vực xích đu rồi chơi bơi rồi này kia đó. Hi, I want to buy a ticket. Yeah, only one for foreigner. And I want to buy a ticket for boat. Alright, you can pay inside. Inside, okay, thank you. 8 ringgit. 8 ringgit, right? Cái giá của nó ở đây này mọi người. Nếu như mà người Malay á, thì là 4 ringgit. Còn nếu như mà người không phải là người Malay, tức là người nước ngoài thì là 8 ringgit. Nếu như mà người khuyết tật á, thì sẽ là free. Và trẻ em dưới 90 cm cũng sẽ free. Còn đây là giá vé của boat ride, tức là đi thuyền ấy, là 25 đồng Quá là mệt. 25 đồng ringgit cho người lớn và 18 đồng ringgit cho trẻ em. Ở đây thì mở cửa từ 9 giờ sáng cho đến 6 giờ tối á mọi người. Đây là cái bản đồ của hồ Gương. Ui, cũng khá là nhiều nơi đấy. Thank you. Đây mọi người có thấy cái đường hầm không? Đây là một cái đường hầm nhỏ thôi. Mọi người có thấy cái lỗ nhỏ ở đây không? Đấy chính là cái đường ra của mình. Đấy chỉ là một cái đường hầm rất là nhỏ thôi mọi người ạ. Ui, mát ghê á. Ở ngoài rất là nóng mà vô được cái đường hầm này rất là mát luôn á. Cái đường hầm này khá là rộng. Không có đáng sợ lắm tại vì ở hai bên thì họ có lắp đèn rồi. Cái đường hầm này chắc cũng dài tầm cỡ khoảng 100 mét thôi mọi người ạ. Ngắn lắm. Nè, chuẩn bị một cái cảnh tường rất là đẹp. Chuẩn bị một cái khung cảnh rất là tuyệt vời sẽ đập vào mắt mình nè. Ở dưới này là nước. Mọi người có thấy không? Wow. Trời ơi, mọi người có thấy cái hồ nước này rất là xinh không?
Từ lúc mà Nhi thấy cái hồ nước này á, kiểu cảm thấy mình bị xúc động luôn á mọi người. Cho nên nếu như mà có dịp tới Ipoh thì đừng có quên đi thăm cái hồ này nha. Tại vì mọi người biết sao không, cái hồ này á, nó nằm ngay chính giữa cái đoạn đường mà từ trung tâm Ipoh đến cái Cali Castle luôn. Cái tòa lâu đài Cali á, cái tòa lâu đài rất là bí ẩn và hơi kinh dị một chút xíu. Nhi cũng có ra video về cái tòa lâu đài này rồi đấy. Thì nó nằm ngay chính giữa luôn, cho nên rất là tiện để mà đi lại. Nói chung là cái cảm giác đầu tiên mà Nhi có khi mà đặt chân tới cái hồ này là kiểu bị ngạc nhiên bởi cái không khí ở đấy nó kiểu nhẹ nhàng và thanh bình lắm mọi người ạ. Excuse me, may I ask why he did that? No, he wants done with it. Bro, wait. So dangerous. Yeah. Maybe the leg can broken. Thank you. Hồi nãy như thấy cái một chủ nhân viên chú ý cầm cái băng keo màu vàng ra để mà dán chung quanh một cái ố sắt. Như thấy hơi tò mò cho nên là như đã hỏi và chú ấy bảo là nhiều lúc mà cái sắt nó bị hơi kiểu mục ra ấy, họ sẽ lấy băng keo màu vàng họ dán dấu nhấn để cho người khác chỉ đi những cái ố bên cạnh chứ đừng có đi cái ố đấy. Tự nhiên cái nghe xong rồi kiểu thấy nguy hiểm ngán luôn hết trời, thấy sợ ngán luôn á. Ủa chứ ví dụ như là nếu như nó mục nó xong rồi họ lấy cái băng keo màu vàng họ gạch chéo thì nhờ mà người khác không có chú ý họ vẫn đi ngang qua thì sao? Nhưng mà chắc đó là chỉ là một cái biện pháp tạm thời thôi. Cái này nha là bằng gỗ, còn ở trên kia thì là bằng sắt. Mọi người nhìn có thấy cái pháo ở dưới không? Đấy, thì họ xây dựng ở trên mặt nước luôn chứ không phải là họ xây dựng ở trên cái phần đất đâu. Chứ ví dụ như đi đạp trúng cái ố mà họ dán dấu tích vàng vậy thì sao? Rồi nhờ nó mục rồi nhờ rớt xuống nữa thì sao? Trời ơi. Mọi người thấy khung cảnh ở đây rất là rộng lớn, rất là hùng vĩ không? Vừa có cảm giác rất là hùng vĩ mà vừa lại có cảm giác thanh bình nhẹ nhàng nữa. Để trộm vía là hôm nay Nhi đi cũng ít người. Thật ra Nhi cũng không biết có như vậy thì có được gọi là ít hay không nữa. Nhưng mà chỉ có một mình Nhi đang ở ngoài này thôi. Đấy, chỉ có một mình Nhi ở ngoài này cho nên có thể thoải mái nói chuyện và thoải mái quay phim. Thì họ đây để Nhi quay cho mọi người cái mặt hồ. Mọi người hiểu là vì sao cái hồ này được gọi là hồ gương đúng không? Kiểu rất là xanh luôn á mọi người, Nhi không có chỉnh màu gì hết nha. Ở phía trên là núi đá vôi mà không phải là núi cao mà núi kiểu thoái thoải. Rồi cây cối tùm luôn, xanh mướt luôn á. Lại còn ít người, hơi ít người nữa chứ. Cho nên là cái bầu không khí hiện tại như đang cảm nhận ở cái hồ này á, kiểu như có vẻ khá là thanh bình á. Nó lâu lâu nghe tiếng chim kêu nữa chứ, rất là thanh bình luôn, rất là nhẹ nhàng luôn. Trời ơi. Và ở ngoài kia, tức là ngoài cổng ấy thì rất là nóng, như kiểu nóng lắm. Nhưng mà vô cái hang, rồi từ cái hang đến cái hồ gương này thì cái bầu không khí nó kiểu dịu hẳn đi. Nó nóng thì nó vẫn nóng nhưng mà nó không còn nặng nữa. Và nó kiểu nhiều cây nhiều cối hơn, rồi có mặt nước nữa cho nên là cái bầu không khí ở đây nó dịu hẳn ra luôn á. Rồi thêm màu xanh nữa chứ, kiểu như xung quanh chỉ toàn một màu xanh thôi cho nên là nhìn rất là mát cái con mắt luôn. Mọi người để ý nha, cái núi đá vôi này á, nó bao quanh cái hồ này và nó tạo ra một cái hồ gương rất là xinh. Lúc mà đi qua cái hầm ấy và từ cái hầm mà mọi người nhìn thẳng ra một cái khung cảnh rất là hùng vĩ như thế này, rất là nên hơi như thế này thì mọi người có nhớ tới một cái câu chuyện nào không? Nhi từ lúc mà Nhi tìm hiểu về cái Mirror Lake này ở trên mạng thì Nhi đã thấy cái địa điểm này giống như ở trong phim Vùng Đất Linh Hồn vậy á. Mọi người có nhớ cái tình tiết đấy không? Khi mà đi vào một cái đường hầm nhỏ, một cái đường hầm rất là nhỏ và ngắn thôi, thì mở ra trước mắt mình là một cái khung cảnh hoàn toàn khác luôn, rất là khác luôn, kiểu như là đầu căn hầm và cuối căn hầm là hai nơi hoàn toàn khác lạ. Chút nữa thì như vậy mọi người sẽ đi thuyền. Không Nhi đi thuyền thôi nhưng mà mọi người sẽ có thể cảm nhận chung với Nhi nha. Đấy là những cái thuyền mà mình đi nè. Mọi người nhìn nè, ở đây có một cái đây nè, hồ nhỏ mọi người, với cái mặt nước màu xanh như thế này và với cái khúc gỗ mà trôi ở trên mặt nước như thế này thì mọi người đoán thử xem Nhi sẽ liên tưởng đến cái con vật nào. Hồi nhỏ là ba Nhi hay mua đĩa, nhà Nhi có cái bộ đầu đĩa thì mình sẽ mua đĩa về mình bỏ ở trên, và sau đó thì cả nhà sẽ dành nguyên một buổi tối đấy để ngồi xem cái bộ phim đấy. Thì ba Nhi là rất thích xem những cái giống như là khủng long, cá sấu, cá mập,
rồi mấy cái kiểu mà sinh tồn ở đảo có cá sấu, sinh tồn ở đảo có cá mập, sinh tồn ở đầm lầy, rắn rết đồ này kia đó. Nên là hồi mà Nhi còn nhỏ là bà Nhi rất là hay mua những cái đĩa với cái thể loại phim đấy về xem. Và Nhi cũng rất thích xem, tất nhiên rồi hồi nhỏ là mình rất thích mấy cái thế giới động vật luôn mọi người ạ. Mình sẽ rất là muốn tìm hiểu những cái con vật, đặc biệt những con vật đáng sợ, những con vật mà khiến mình sợ, mình càng sợ thì mình càng thích xem. Thì đấy, mọi người tưởng tượng thử xem Nhi sẽ nhớ tới con vật nào, Nhi sẽ tưởng tượng đến con vật nào. Nhi sẽ mường tượng đến con cá sấu mọi người ạ. Một nửa cái mặt của con cá sấu nó sẽ thò lên. Lúc nào mà Nhi đi tới một cái chỗ mà cái mặt nước rất là xanh luôn, với cây cối rừng rậm tùm, rồi còn thêm mấy cái cây khúc gỗ rồi trôi nữa chứ, trời ơi, có thêm cái mặt con cá sấu lò lên nữa là thôi đỉnh cao luôn. Hello. Đúng không mọi người ơi? Mà đẹp nha, tự nhiên có cái khúc gỗ mà nhìn đẹp ngang luôn á. Không mấy kiểu như mình bắt cái vòng mình nằm ở đây thì chắc là sướng lắm luôn á, kiểu như nằm ngủ trưa. Bây giờ mình sẽ đi vào xong rồi mình mua một cái vé tàu. Nhi muốn đi tàu, vé tàu ở đây là 25 rin nhưng mà cho tới tận 20 phút một chuyến lẫn. Nhưng mà Nhi không biết, hình như là không có bất cứ một chuyến tàu nào đang chạy mọi người ạ. Hình như chỉ có một mình Nhi là có mong muốn mua tàu để chạy thôi mọi người ạ. Chắc có tiền. Mua vé đi dạo chơi tàu thôi mọi người ạ. Excuse me, I want to have a boat ride. Okay. Yeah, so how can I have a boat ride? We charge per head 25 ringgit. Yeah. But But hi, I would like to have a boat tour. Boat tour 25 ringgit. Yeah. So how many of you? How many people? No, just me. Just me. Yeah. You only. Yeah. One of you only, yeah. Yeah. Okay. This is Lake On. We're gonna wait like 10 minutes. If Mopo come in, we put on same boat, or else you're going alone in 10 minutes. The little lake too is down there. Just now you pass by. Thank you so much. Okay. But must wait for 10 minutes. We wait for another people. Okay, Here. okay. If don't have, we can go. Okay. Yeah. Okay. Thank you. Cô ý bảo là sẽ đợi 10 phút. Nếu như mà có người khác đi nữa thì sẽ gộp chung đi cùng một thuyền với Nhi luôn. Anh hướng dẫn viên, anh ý sẽ chở Nhi và những người trong vòng 10 phút nữa tới đi thuyền. Còn nếu như mà không có người khác tới nữa thì anh ý sẽ chở một mình Nhi thôi. Nhi hy vọng là có người khác nữa. Cái giá vé là 25 ringgit tính ra là không rẻ đâu nha. Quy ra tiền Việt là tầm chừng này. Mình có thể đi thưởng ngoạn nhưng mà có vẻ hơi nặng đấy. Mình đi thưởng ngoạn thì mình sẽ đi ra ngoài kia. Ở trong này thì im nhưng mà ngoài kia thì khá là nặng đấy. Ui cái crunchy cùng màu với Mirror Lake mọi người ạ. Rồi bây giờ ngồi đợi trong vòng 10 phút nữa xem thử là có ai đi chơi với mình nữa không. Ây da, nóng quá. Đúng là mang theo cái nón này cũng rất là tiền chứ. Thank you. Thì hai chủ nhân viên để hỗ trợ mình ra ngoài này. Thì đây là anh, nó sẽ dẫn mình đi. hello. Và đây là chị sẽ đi cùng với mình. Cuối cùng thì trong 10 phút Nhi ngồi đợi thì cuối cùng cũng có chị tới và chị đi chung với Nhi. Nó có cái động cơ mọi người để tránh tiếng ồn, với cái động cơ này nó kiểu rất là nhẹ luôn. Mọi người biết sao không? Để mà ngồi trên thuyền ấy thì phải mang cái áo phao, đúng không? Cái áo phao này hơi hôi mọi người ạ. Kiểu giống như là rất là nhiều người sử dụng và ra mồ hôi ấy, nhưng mà họ không giặt và họ cũng không rửa, họ không lau đi ấy. Nghe có vẻ đã hơi đáng sợ đúng không? Mọi người có thấy anh ấy có cái cân lái không? Đấy, thì cái cân lái này là để lại cái thuyền này tất nhiên rồi. Và cái động cơ rất là nhẹ, động cơ nhẹ lắm cơ, không nghe bất cứ một cái tiếng ồn nào luôn. Và đi cũng khá là chậm ấy. Ui. Mình vừa mới lon qua một cái nhánh cây nhỏ nhỏ mọi người ạ. Đẹp quá đi. Wow, đẹp lắm luôn á. Đẹp lắm nè. Đẹp lắm luôn á. Back then, around 100 million ago, this was a huge cave. And below here, as you can see on the wall, the clean surface wall is called marble stone.
On top is a limestone. Limestone usually for construction like a cement and medical like a calcium. It's hard to find one mountain. There's two types of rocks. Anh ấy bảo ấy là cái khu vực này này mọi người, thì ở phía dưới này á là marble stone, ở phía trên đấy là limestone, tức là đá vôi. Đa số những cái cảnh thiên nhiên ở Ipoh thì là bằng đá vôi. Thật ra thì trong 20 phút mà đi dạo ở đấy á thì nhân viên anh ấy sẽ nói những cái thông tin khác nữa. Thật ra có những cái từ mà anh ấy nói á, Nhi không nghe rõ mọi người. Nhi thật sự không nghe rõ luôn. Bỏ ra đi, mệt lắm rồi. Cũng không nặng lắm. Đấy, những cái cảnh mà tự nhiên giữa hồ cái xong rồi có mấy cái gỗ này kia chĩa lên như thế này nè, trời ơi, nhìn y chang này cái bộ phim hồi nhỏ ba Nhi mở cho Nhi xem luôn. Đẹp nhỉ? Đẹp không? Đẹp không? Tự nhiên đi ra giữa hồ xong rất là mát. Mọi người còn nghe cái tiếng của chim hót không? Dạ thì rất là mát, cây cối thì tùm, rồi còn có người hướng dẫn viên đi để mà nói cho mình những cái thông tin về cái nơi này nữa. Rồi còn đi ở trên thuyền ta nhà ở trên một cái hồ rất là thanh bình nữa. Trời ơi, cảm giác rất là sướng luôn. Như ngồi trên cái thuyền này mọi người có thấy hai cái chân vịt dễ thương lắm. Thật ra là do Nhi đi một cái thời điểm nó không đúng lắm. Mọi người tới tận mắt và đúng cái khung giờ của nó ấy, thì mọi người sẽ thấy hồ này nó giống như một cái tấm gương khổng lồ vậy á. Và nó có thể phản chiếu được hết tất cả những cái cây cối, những cái bầu trời, những cái ánh nắng, cũng như là những cái hang động mà nó kiểu ẩn hiện ở trong cái núi đá vôi này á. The best view before 11 in the morning. Yeah. Okay. You can see here back of us it is sunrise. The sunrise, this wall will turn into orange color. Orange color will reflect in the surface of the water. Amazing. Yeah. 11, quite nice. The best time after 10, before 11. Thì nếu như mọi người tới đây vào 60 giờ sáng trước 11 giờ sáng thì mọi người có thể thấy được mặt trời ở trên đỉnh của cái ngọn núi đá vôi này. Màu sắc của nó sẽ trở nên màu cam rất là đẹp. Còn ở đây cũng rất là đẹp nữa, ở cái chỗ vừa nãy mà anh chỉ á, thì nếu như mọi người đi vào trước 11 giờ sáng thì mọi người có thể thấy được cái mặt nước và cái hang động nhỏ ở phía trong ấy, nó sẽ phản chiếu trong mặt nước và giống như mắt của con rắn vậy á. Thì anh ấy bảo như vậy. Nhưng mà hiện tại Nhi đi là tầm khoảng 2 giờ rưỡi chiều rồi, cho nên chắc chắn là sẽ không thể thấy được cái hình ảnh đấy, cái hình ảnh naked eyes, hình ảnh ánh nắng và màu sắc phản chiếu như là mắt của con rắn, thì mình sẽ không thấy được cảnh tượng đấy. Nghe bảo là cái mặt hồ giống như gương ấy, thì lý do vì sao mà cái hồ này được gọi là mirror lake, bởi vì những cái cây cối, những cái núi đồi ở đấy đấy mọi người thấy nó phản chiếu rất là rõ ở dưới mặt nước, mọi người thấy không? Rồi tiết mục sống ảo bắt đầu. Những cái anh nhân viên ở đấy họ rất là nhiệt tình để mà chụp ảnh cho mình luôn mọi người. Mọi người thấy cái thế mà anh ấy đang ngồi không, là kết quả của một cái quá trình tìm chỗ, tìm thế rất là nhọc nhằn của anh ấy đấy. Nói chung là cực kỳ nhiệt tình luôn, đến mức mà mình ngại luôn á. Nhưng mà thật ra thì cái hình ảnh mà Nhi nhận được thì cũng đẹp lắm. Tinh. Nhưng mà vẫn cảm ơn anh ấy rất là nhiều. Mưa rồi mọi người ạ. Mưa rồi. Ôi mã Phúc. Where you come from? Việt Nam. Oh, Vietnam. Yeah. Which part? Yes. Which part of Vietnam? Phnom Penh? Which part? The central area. Central. Yeah, it's central. Phnom Penh. Phnom Penh? No, Vietnam is. Oh yeah. Sorry. Yeah, Vietnam is like Hanoi City. Hanoi. Yeah, Ho Chi Minh City. Yeah. Have you been in Vietnam? No. No. If you have time, you can visit Vietnam later. Supposed to be now, Asia. It's a hot weather season, right? Yeah. Yeah, supposed to be. But here in Ipoh, Perak, we regularly in the evening raining. Past 2 months. Yesterday is really like rain heavily. Yesterday, yes, yeah, it was. Heavy rain. I hope you enjoy
Rồi bây giờ quá là đói bụng rồi, Nhi phải đi ăn thôi. Video tuần sau thì Nhi sẽ dẫn mọi người đi tới một cái nhà hàng cực kỳ địa phương luôn, là một cái nhà hàng được coi như là must try, phải hừ khi tới Ipoh đấy. Mọi người nhớ đón xem nha. Cảm ơn mọi người đã xem video đến tận bây giờ. Nhớ bấm đăng ký kênh nha. Nếu như mọi người chưa xem video khám phá Khet Lok Tong, một ngôi chùa rất là xinh, rất là đẹp và cực kỳ nổi tiếng ở Ipoh, thì click vào video này để cùng đi khám phá Ipoh tiếp với Nhi nha. Bye bye.